xuống đây. Còn nhìn sao ở đây cô mới thấy đường. Ừ? Có. Rồi đi nào, với cái cỏ này một phần. Miếng đứt dít nè. Anh cũng bị sao ốc này. Cục này nó đang ốp xe chị. Chùm tóc trong đây nè. Này nguyên chùm tóc này chị. Tóc này thấy chưa? Nó bít trong đây nè. Nguyên chùm luôn. Sao giống ba chi khổ vậy, giống mẹ phải khỏe không? Hả?
xét nghiệm. Suốt này nó nhiều lắm vậy đó chị ơi. Bắt gì? Nặng mấy lần nó hết rồi đó. Suốt là nhiều. Nằm thả nghiêng cái cổ cô có cái khế cô làm. Sao chị? Đấy nó lâu lâu nó là xuống làm đó. Phải để cho nó khô lại vậy. Phải làm nào? Đi. Đừng động tay vô cho, để nguyên cho cô. Cuộc nào con nói đừng chỉ tay nha. Người đen ở trong nè. Cục nào con nói cục nào? Hả? Đây à? Dân